Sau gần 1 tuần im lặng và nhiều luật sư vào cuộc để giải quyết tin đồn là người thứ ba phá vỡ hôn nhân của Phạm Quỳnh Anh, Quang Huy, mới đây Bảo Anh đã chính thức lên tiếng về sự việc này. Theo đó, trên Facebook cá nhân, nữ ca sĩ gay gắt cho biết đừng cố tình chà đạp lên nhân phẩm và cuộc đời của người khác chỉ bằng câu nghe đồn rằng cá nhân tôi không bao giờ đi giải thích cho việc mình không làm. Kèm theo đó, Bảo Anh cũng đăng tải chụp màn hình những trang tin đã gỡ bài viết về nghi vấn người thứ ba để chứng minh sự việc đã được giải quyết ổn thỏa. Động thái này của giọng ca Như Lời Đồn đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ từ số đông khán giả. Ở phần bình luận, không ít người cho rằng cách xử lý cứng rắn của Bảo Anh và ekip là điều nên làm để tránh những tin đồn thất thiệt, ảnh hưởng đến hình ảnh cá nhân về sau.